Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Và chủ đề hôm nay của mình sẽ là Sherlock Holmes. Bước ra từ những trang sách của nhà văn Arthur Conan Doyle, đã có nhiều bộ phim về thám tử lừng danh Sherlock Holmes ra đời trong suốt 100 năm qua. Nhưng tập hôm nay mình chỉ tập trung vào series Sherlock của đài BBC. Thay vì theo sát nguyên tác, series đã đưa những vụ án của Sherlock đến bối cảnh hiện đại, kết hợp với những góc quay độc đáo và diễn xuất tuyệt vời của dàn diễn viên. Bộ phim một lần nữa đã mang nhân vật Sherlock Holmes trở lại với chúng ta. The name Sherlock Holmes and the address is 221B Baker Street. Do bối cảnh hiện đại nên toàn bộ âm nhạc trong phim đều được hai nhà soạn nhạc David Arnold và Michael Price tạo ra trên phần nền là nhạc cụ điện tử và dàn tổng hợp âm thanh. Tuy nhiên, nhạc cụ chính vẫn là violin, nhạc cụ gắn liền với nhân vật Sherlock trong nguyên tác. Nhưng chỉ với nhạc cụ điện tử và violin không thì chỉ mới diễn tả được bối cảnh hiện đại và sự thiên tài mà thôi. Vẫn còn thiếu một thứ, đó là sự điên rồ trong cá tính của Sherlock. So we can read her emails, so what? Anderson, don't talk out loud. You lower the IQ of the whole street. We can do much more than just read her email. Và sự điên rồ đó được diễn tả qua nhạc cụ có tên là Hammer Dulcimer, một nhạc cụ gõ với âm thanh nửa trong trẻo, nửa rùng rợn. Và đây là phần kết hợp của sự thiên tài thêm chút điên rồ trong một bối cảnh hiện đại. Đây cũng là bản nhạc chủ đề xuyên suốt toàn bộ series, đại diện cho nhân vật Sherlock. Bản nhạc này cũng được biến tấu tùy theo những bối cảnh cụ thể, như cảnh đầu phim, hoặc như trong phân cảnh Sherlock và John đi đến những quán bar ở London để uống rượu. Bản nhạc lúc này được phối lại theo một phong cách đậm mùi cồn. Ngoài ra, bộ phim còn sử dụng những bản nhạc của nhiều nhà soạn nhạc khác nhau tùy nội dung cảnh phim. Ví dụ như trong cảnh cướp vương miện sau, sử dụng bản nhạc cổ điển La Gazza Ladra, tạm dịch là chú chim ác là ăn cắp. Bản nhạc tạo ra một không khí vừa hài hước, vừa thú vị cho cảnh phim. No rush. Hoặc như cảnh sau khi Sherlock gặp lại John trong phần 3. Sau khi giả chết ở phần 2, lúc này gặp lại Sherlock, John vừa mừng vừa giận Sherlock vì đã giả chết trong suốt thời gian qua. Và bản nhạc của Pink Martini vang lên. Bản nhạc này có tên là Donde sta Yolanda, nghĩa là Yolanda, bạn đang ở đâu? Cộng thêm giai điệu vui tươi, rất phù hợp với tâm trạng của John lúc đó. Và thế là mình đã có một cảnh ẩu đả hài hước, chứ không hề căng thẳng. Are you really going to keep that? Ngoài miêu tả Sherlock và những vụ án, bộ phim còn là câu chuyện về mối quan hệ của Sherlock và những người xung quanh như anh trai Mycroft, anh bạn John Watson và những nhân vật phản diện khác. Mỗi nhân vật như vậy đều sẽ có những leitmotiv, tức là những bản nhạc đại diện riêng cho họ. Ví dụ như đây là khúc leitmotiv dành cho John Watson,
một cụ binh chịu nhiều mất mát. Hoặc tiếp theo đây là giai điệu dành cho nhân vật phản diện Charles Augustus Magnussen, một ác nhân vừa có quyền, vừa có tiền, vừa có trí tuệ. Và bản nhạc thể hiện rõ quyền lực của hắn. Hoặc một ác nhân nguy hiểm khác là Moriarty, một kẻ điên có IQ cao, thì đây là giai điệu dành cho hắn. Và sự tinh tế của nhạc phim không chỉ dừng lại ở đó, mà ở mỗi phân cảnh, khi nhân vật nào chiếm thế thượng phong, thì giai điệu của nhân vật đó sẽ vang lên. Ví dụ như ở phân cảnh sau trong viện bảo tàng, trong cảnh này, một kẻ lạ mặt bắt cóc một đứa trẻ và yêu cầu Sherlock phải chứng minh được bức tranh là giả trong vòng 10 giây. Mặc dù phân cảnh này có cả Sherlock và John, nhưng bản nhạc nền lại là giai điệu chủ đề của Moriarty, dù hắn ta không hề xuất hiện, ám chỉ rằng mọi việc đều nằm dưới sự chi phối của Moriarty. Okay, I'll prove it. Give me time. Will you give me time? 10, It's a kid. Oh, God, it's a kid. What did he say? 10. It's 9, countdown. He's giving me time. Jesus. It's a fake. How can I prove it? How? 8, This kid will die. Tell me why the painting is a fake. Tell me! 7, No, shut up. Don't say anything. Only works if I figure it out. Must be possible. Must be staring me in the face. 6, What did you? But how? 5, Speeding up. Shut up. On the planetarium, you heard it too. Oh, that is brilliant. That is gorgeous. 3, What's brilliant? What is? It's beautiful. Marvelous. 2, The Van Buren supernova. please, there's somebody there. Van Buren supernova, so called. Exploding star only appeared in the sky in 1858. So, how could it have been painted in the 1640s? Và không chỉ có những vụ án, Sherlock cũng có những mối quan hệ đặc biệt với những người phụ nữ. Đầu tiên là Eurus, em gái của Sherlock Holmes, nhân vật xuất hiện trong mùa cuối của series, cũng là nhân vật phản diện đứng sau mọi tội ác. Và tất cả tội ác đó đều bắt đầu từ lòng đố kỵ. Vẫn là một giai điệu violin, nhưng giai điệu này buồn, cô đơn. Và sự cô đơn cũng là thứ tạo nên tâm lý méo mó của nhân vật này. You killed my best friend. I never had a best friend. I had no one. Bản nhạc cuối cùng của series là sự kết hợp giữa giai điệu của Eurus và bản nhạc chủ đề của Sherlock. Ý nói rằng Sherlock sau cùng cũng đã hòa giải được với em gái. Và người phụ nữ thứ hai là Irene Adler, một cô gái vừa thông minh vừa nguy hiểm, một trong những người hiếm hoi đủ khả năng đánh bại Sherlock. Giai điệu của cô ấy là một giai điệu violin da diết, và giai điệu này đã quay trở lại trong cảnh cuối vụ án. Bản nhạc có tên Sherlockade là sự kết hợp giữa giai điệu violin của Irene và giai điệu mới mang lại cao trào, ám chỉ rằng tấm màn bí mật bao quanh người phụ nữ này sau cùng cũng đã được gỡ xuống. Cảnh này mở đầu với cuộc đối thoại giữa anh em nhà Holmes và Irene. Tưởng chừng như cô ta đã có thể giành chiến thắng và ra đi cùng với tài liệu mật trong chiếc điện thoại được mã hóa. Thế Sherlock đã ngăn cô ta lại. Sentiment? What are you talking about? You. Oh dear God.
Look at the poor man. You don't actually think I was interested in you. Why? Because you're the great Sherlock Holmes, the clever detective in the funny hat? No. Because I took your pulse. Elevated. Your pupils dilated. I imagine John Watson thinks love's a mystery to me, but the chemistry is incredibly simple and very distractive. When we first met, you told me that disguise is always a self-portrait. How true of you. The combination to your safe, your measurements. But this is far more intimate. This is your heart, and you should never let it rule your head. You could have chosen any random number and walked out of here today with everything you've worked for. You just couldn't resist it, could you? I've always assumed that love is a dangerous disadvantage. Thank you for the final proof. Everything I said, it's not real. I was just playing the game. I know. And this is just losing. There you are, brother. Hope the contents make up for any inconvenience I may have caused you tonight. I'm certain they will. If you're feeling kind, lock her up. Otherwise, let her go. I doubt she'll survive long without her protection. Are you expecting me to beg? Yes? Cái ánh mắt khắc khoải, cô đơn, dáng vẻ cao gầy cùng chiếc áo khoác dài lịch lãm, giọng nói nhanh nhưng dứt khoát rõ ràng đã khiến cho khán giả bị chinh phục bởi hình ảnh một chàng thám tử, thiên tài, dị biệt, nhưng lúc nào cũng khắc khoải sự đôn côi, mong ngóng có được một tâm hồn đồng cảm. Vụ án dù có phức tạp đến đâu, sau cùng cũng đều khép lại. Và gã thám tử của chúng ta lại tiếp tục hành trình phá án phía trước, nhưng giờ đây bên cạnh anh đã có gia đình và một người bạn hiểu mình là bác sĩ Watson. Hành trình của người thông minh hay kẻ ngốc nghếch có lẽ cũng chỉ cần có vậy là đủ.